cuộc chiến xe điện tại Việt Nam mang lại bài học quan trọng về chiến lược phát triển thương hiệu. VinFast đã xây dựng một hệ sinh thái hoàn chỉnh, từ sản phẩm đến dịch vụ hậu mãi, tạo dựng niềm tin cho người tiêu dùng. Tuy nhiên, sự gia nhập của Honda với các sản phẩm đột phá đã cho thấy rằng sự đổi mới và sáng tạo là yếu tố không thể thiếu trong chiến lược cạnh tranh. Các thương hiệu lớn không chỉ cần tạo ra sản phẩm chất lượng, mà còn phải xây dựng giá trị và niềm tin từ khách hàng. Đây chính là bài học quan trọng cho những ai muốn thành công trong cuộc cạnh tranh đầy tiềm năng này.